chính trong tuần từ ngày 6 tháng 12 đến ngày 10 tháng 12 năm 2021. Nhóm nghiên cứu của Thường trực Ủy ban Kinh tế đề xuất gói hỗ trợ phục hồi kinh tế xã hội hơn 840.000 tỷ đồng. Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Sĩ Cường, giảng viên cao cấp Học viện Tài chính cho rằng quy mô gói hỗ trợ tài khóa khoảng 3,8 đến 4,1% GDP là an toàn. Phó Thống đốc Phạm Thanh Hà cho biết, Ngân hàng Nhà nước sẵn sàng nới thêm chỉ tiêu tăng trưởng tín dụng trong tháng 12. Thủ tướng yêu cầu thanh tra việc phát hành trái phiếu doanh nghiệp, đặc biệt các doanh nghiệp bất động sản. Bộ Giao thông Vận tải đề xuất nối lại chuyến bay thương mại chở khách quốc tế từ ngày 15 tháng 12. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần được thực hiện bởi chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Vâng, và sau đây thì anh Hoàng có thể tổng kết thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Vâng, trong tuần qua thì VN Index đã giảm gần 30 điểm trong ngày thứ hai đầu tuần do tâm lý nhà đầu tư tiếp tục chịu ảnh hưởng rất là tiêu cực từ biến chủng Omicron. Tuy nhiên thì thị trường đã trong xu hướng tăng trở lại trong các ngày còn lại của tuần và đóng cửa tuần thì VN Index tăng khoảng 20 điểm, tương đương với mức tăng là 1,4%. Hầu hết các mã ngành đều tăng điểm trong tuần qua, trong đó tăng mạnh nhất là nhóm dầu khí, ngân hàng, chứng khoán và bất động sản. Mặc dù vậy thì vẫn có một số ít nhóm ngành giảm điểm là thép và xây dựng. Tuy nhiên số mã giảm trong tuần qua thì lại nhiều hơn số mã tăng, đặc biệt là tại sàn HNX và Upcom thì số mã giảm thậm chí còn hơn gấp đôi số mã tăng, cho thấy là việc lựa chọn cổ phiếu trong giai đoạn hiện tại thì cũng không phải là đơn giản. Thanh khoản toàn thị trường tiếp tục giảm 16,3%, duy trì ở mức rất là thấp trong nhiều tháng qua. Và nếu không kể giao dịch thỏa thuận thì trung bình một ngày trên HOSE chỉ giao dịch tầm 25.000 tỷ thôi. Dạ vâng anh Hoàng, trong tuần qua thì có rất nhiều nhà đầu tư tỏ ra lo ngại về việc thanh khoản của thị trường giảm sâu. Điều này cho thấy là dòng tiền đang không muốn vào thị trường nữa và dẫn đến là các nhà đầu tư cảm thấy lo lắng và bất an về diễn biến này của thị trường. Vậy thì không biết là anh có lý giải hay nhận xét gì về vấn đề này không ạ? Vâng, thì để trả lời cho câu hỏi này thì phòng phân tích của chúng tôi có tiến hành thống kê lại thị trường chứng khoán Việt Nam với các lần diễn ra đại dịch Covid-19 tại Việt Nam. Hiện tại thì chúng ta đã trải qua 4 làn sóng Covid và một lần thực hiện chính sách là ai ở đâu thì ở yên đó. Và riêng làn sóng Covid đầu tiên thì tạm không tính đến, vì đó là lần đầu tiên mà xảy ra Covid-19 ở Việt Nam nên nhà đầu tư cũng chưa có nhiều kinh nghiệm để thích ứng với thị trường. Làn sóng thứ tư thì cũng không tính đến, vì làn sóng thứ tư thì gần như là hoàn toàn không có tác động gì tới thị trường chứng khoán Việt Nam cả. Như vậy thì chúng ta sẽ thống kê lại làn sóng thứ hai, làn sóng thứ ba và lần thực hiện chính sách ai ở đâu ở yên đó của chính phủ để xem thanh khoản của thị trường diễn biến như thế nào. Và từ biểu đồ trên thì chắc rằng bằng mắt thường, tức là không cần các số liệu thống kê, thì nhà đầu tư cũng có thể dễ dàng nhận thấy được là thanh khoản trong giai đoạn thị trường giảm điểm là rất lớn và lúc thị trường hồi phục thì thanh khoản lại giảm rất là mạnh so với trước. Và để lý giải cho việc này thì theo chúng tôi lý do cũng rất là đơn giản thôi. Nó đến từ cả nguồn cung và lực cầu của thị trường trong giai đoạn hiện tại. Thứ nhất là lực bán trong giai đoạn giảm là rất là lớn, bởi vì tâm lý nhà đầu tư chịu ảnh hưởng nặng nề bởi Covid-19 cho nên tâm lý họ rất là hoảng loạn. Lúc đó họ chỉ muốn bán ra bằng mọi giá thôi. Và chắc hẳn nhiều nhà đầu tư ở đây cũng đã từng trải qua tâm lý như vậy trong vòng 2 năm qua rồi. Và sau đó khi mà thị trường giảm mạnh ở một mức độ nào đó rồi, tức là giá cổ phiếu đã về vùng rất là hấp dẫn rồi, và quan trọng hơn nữa là nhà đầu tư đã có thêm một cái khoảng thời gian để bình tâm và suy nghĩ lại rồi, thì lúc đó họ thấy rằng Covid-19 cũng không còn quá đáng sợ nữa. Và tại thời điểm đó thì rất nhiều nhà đầu tư đã không còn đưa ra cái quyết định bán nữa. Và cuối cùng do ít người bán và thị trường cũng đã tăng lên một cái mức độ nhất định rồi, tức là giá cổ phiếu cũng đã tăng khá là cao rồi. Và quan trọng là lúc này một số các cái rủi ro của thị trường nó vẫn còn tồn tại, nên cái lực cầu ở thời điểm hiện tại nó cũng không dám đẩy mạnh mua vào cổ phiếu. Về mặt tâm lý thì chúng tôi thấy điều này cũng rất là dễ hiểu thôi. Bản thân chúng ta nếu như đã bị hoảng loạn và bán ra ở vùng giá thấp, trong khi đó các cái rủi ro của thị trường nó vẫn còn, thì không có lý do gì để chúng ta lại phải mạo hiểm với số tiền của mình và mua lại ở vùng giá cao cả. Và chúng tôi thấy rằng tâm lý của thị trường ở giai đoạn hiện tại nó cũng hoàn toàn tương tự như những lần trước đã diễn ra ở Việt Nam. Biến chủng Omicron và Covid-19 đã khiến cho nhà đầu tư rất là hoảng loạn trong ngắn hạn và khiến cho thị trường chứng khoán Việt Nam giảm từ khoảng 1.500 điểm xuống mức thấp nhất là khoảng 1.410 điểm. Tuy nhiên thì cũng giống như những lần trước, Covid-19 hoàn toàn không có tác động đến xu hướng trong trung hạn của thị trường chứng khoán, và chúng tôi có niềm tin rằng VN Index sẽ sớm chinh phục trở lại mốc 1.500 điểm trong thời gian tới. Trước mắt thì chúng tôi có niềm tin rằng
VN Index thì đã xác lập đáy tại vùng 1.410 điểm rồi. Bởi vì cái áp lực bán tại vùng giá thấp như vậy là rất là thấp rồi. Ngoài ra thì các cái rủi ro liên quan đến Omicron nó cũng đang dần phai nhạt rồi. Tất nhiên là trong tuần này thì thị trường vẫn có thể giảm điểm để kiểm định lại các ngưỡng hỗ trợ. Hay nói một cách khác là khi mà giá cổ phiếu tăng lên ấy, thì áp lực bán nó cũng sẽ tăng theo. Tuy nhiên thì theo đánh giá của chúng tôi, nhà đầu tư có thể tăng cường mua vào trong các cái nhịp điều chỉnh của thị trường. Dạ vâng, vừa rồi anh Hoàng có đánh giá là Covid-19 không làm thay đổi căn bản xu hướng của thị trường. Vậy thì theo đánh giá của anh, đâu mới là yếu tố quan trọng làm thay đổi căn bản xu hướng của thị trường chứng khoán Việt Nam hiện tại ạ? Theo chúng tôi, yếu tố đó chính là chu kỳ kinh tế, được thể hiện bởi hai yếu tố quan trọng nhất, đó là lãi suất và tăng trưởng tín dụng. Mọi người có thể nhìn thấy ở biểu đồ, đó chính là chu kỳ kinh tế của hầu hết các nước lớn trên thế giới, được cập nhật vào quý 4 năm 2021 của Fidelity. Hiện tại thì hầu hết các nước lớn trên thế giới đang ở vào mid cycle của chu kỳ kinh tế rồi. Và ở trong mid cycle ấy, thì thông thường thị trường chứng khoán vẫn sẽ tăng điểm. Tuy nhiên thì cái mức độ phân hóa nó sẽ lớn hơn, và do đó thì việc lựa chọn cổ phiếu để đầu tư nó cũng sẽ khó khăn hơn trước. Hiện tại thì Fed cũng đã rất nhiều lần ra tín hiệu về việc sẽ giảm cái quy mô của gói kích thích kinh tế và có thể sẽ tăng lãi suất vào cuối năm 2022. Tuy nhiên thì chu kỳ kinh tế của Việt Nam theo đánh giá của chúng tôi thì mới đang ở giai đoạn là hồi phục thôi. Chúng ta đang có một cái gap rất lớn so với cả các nước phát triển. Trong năm 2020, khi mà các nước phát triển họ chịu ảnh hưởng rất là nặng nề bởi Covid-19 và tung ra rất nhiều các cái gói kích thích kinh tế, thì chúng ta gần như là không bị ảnh hưởng gì mấy bởi Covid-19. Trong khi đến năm nay và đặc biệt trong vài tháng trở lại đây thì chúng ta bị ảnh hưởng rất là nặng nề bởi Covid, và hiện tại thì mới bắt đầu trong quá trình tung ra các cái gói kích thích kinh tế trong năm tới. Chu kỳ hồi phục ở Việt Nam thì nó được thể hiện trên nhiều khía cạnh. Thứ nhất là các cái gói kích thích kinh tế hiện tại vẫn chưa được đưa ra và đang trong quá trình trình lên chính phủ thôi. Thứ hai là ngân hàng nhà nước vẫn đang thực hiện các chính sách nới lỏng tiền tệ để kích thích kinh tế. Và thứ ba là lãi suất ở Việt Nam hiện tại vẫn đang rất là thấp, hay chúng ta còn gọi là cái dòng vốn giá rẻ tại Việt Nam nó vẫn đang trong quá trình tiếp tục diễn ra. Tóm lại là cái chu kỳ kinh tế giữa các nước thông thường nó cũng sẽ có cái độ tương quan nhất định, bởi vì cái toàn cầu hóa bây giờ nó lớn rồi mà. Tuy nhiên thì cái chu kỳ giữa các nước nó vẫn có sự lệch pha nhất định do sự khác biệt giữa các nước. Và chúng tôi đánh giá rằng chu kỳ hồi phục hay là còn gọi là chu kỳ tiền rẻ tại Việt Nam nó vẫn còn tiếp tục ít nhất khoảng tầm nửa năm nữa. Khi mà kinh tế Việt Nam nó có sự hồi phục vững chắc hơn, lãi suất thì bắt đầu gia tăng, và quan trọng là ngân hàng nhà nước sẽ bắt đầu thắt chặt cái chính sách tiền tệ khi mà lạm phát gia tăng. Tức là thị trường chứng khoán theo chúng tôi vẫn còn có thể tăng giá được ít nhất là khoảng tầm 6 tháng nữa. Ngưỡng kỳ vọng cho trung hạn từng 6 tháng đến 1 năm đâu đó vào khoảng 1.700 điểm. Tuy nhiên thì trước mắt thì chúng tôi kỳ vọng ở khoảng tầm 1.580 điểm và chờ đợi cái diễn biến của thị trường tại các cái ngưỡng kháng cự này, rồi sau đó sẽ đưa ra nhận định tiếp. Dạ vâng, xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của anh ạ. Vậy thì tình hình mua bán của khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất tỷ giá tuần qua như thế nào ạ thưa anh? Trong tuần qua thì khối ngoại mua dòng 427 tỷ sau 5 tuần liên tiếp bán dòng. Các mã được mua nhiều nhất là Vinhome, VIX, VND và SSI. Trong khi đó các mã bị bán mạnh là Hòa Phát, Novaland, TCH, Đất Xanh và VPBank. Lãi suất tuần qua trong xu hướng giảm nhẹ. Cụ thể lãi suất qua đêm liên ngân hàng thì giảm 2 điểm cơ bản về mức là 0,65% một năm, và lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì giảm 1 điểm cơ bản về mức là 0,78% một năm. Trong khi đó thì tỷ giá tăng mạnh đầu tuần, sau đó điều chỉnh giảm nhẹ cuối tuần sau động thái can thiệp vào tỷ giá của ngân hàng nhà nước. Chốt tuần thì tỷ giá vẫn tăng 210 đồng và 250 đồng lên mức là 22.790 và 23.060 đồng cho chiều mua và bán. Dạ vâng, vậy thì trong tuần này sẽ có những thông tin nào có thể gây ảnh hưởng đến thị trường mà nhà đầu tư cần phải chú ý không ạ thưa anh? Trong tuần này thì hai quỹ ETF rất là lớn ở thị trường chứng khoán Việt Nam là VNM và FTSE sẽ tiến hành tái cơ cấu danh mục. Do đó thì giao dịch trong tuần, đặc biệt là vào phiên ATC của ngày thứ 6 sẽ rất là lớn. Hiện tại thì quỹ FTSE đã công bố là sẽ thêm mới 3 mã là Đất Xanh, DIC và DGC. Trong khi đó quỹ VNM sẽ thêm vào 5 mã là IDC, ITA, Vĩnh Hoàn, Khang Điền và VPI. Ngoài ra thì Fed sẽ tiến hành họp chính sách trong tháng 12, và trong tuần này Fed có thể sẽ đưa ra quyết định chính thức về việc tăng tốc độ của việc giảm mua trái phiếu chính phủ để hỗ trợ nền kinh tế. Và nếu điều này thành hiện thực thì có thể sẽ tác động tiêu cực đến thị trường chứng khoán Mỹ.
và qua đó sẽ làm tác động tiêu cực đến tâm lý của thị trường chứng khoán Việt Nam. Còn một thông tin đáng chú ý nữa là thứ Năm tuần này sẽ là ngày đáo hạn phái sinh, và VN Index thì thường có diễn biến rất là mạnh trong phiên ATC. Do đó thì nhà đầu tư cũng nên chú ý với cái diễn biến này của thị trường. Dạ vâng, vậy thì không biết là phòng phân tích có thể đưa ra một số mã cổ phiếu cụ thể cho các nhà đầu tư tuần này được không ạ? Nhóm cổ phiếu yêu thích của chúng tôi thì tiếp tục là nhóm ngành chứng khoán với các mã như là HCM, SSI, VND và VCI, bởi vì lợi nhuận kỳ vọng quý 4 sẽ rất là cao, dự kiến tăng trưởng đâu đó vào khoảng tầm từ 100 đến 200% so với cùng kỳ. Ngoài ra thì các mã như là VND và SSI cũng có những câu chuyện về việc tăng vốn, cũng thu hút được sự quan tâm của các nhà đầu tư. Nhà đầu tư cũng có thể tham khảo một số nhóm ngành khác. Thứ nhất là nhóm xây dựng với các cổ phiếu như là CTD, Hòa Bình, FCN hay là VCG được hưởng lợi từ xu hướng giá vật liệu xây dựng đang trong xu hướng giảm. Nhóm bất động sản khu công nghiệp với các cổ phiếu là KBC, GVR và BCM. Nhóm dệt may với TCM, Sợi Thế Kỷ hay là TNG. Nhóm bán lẻ với Masan và Mobile World. Và nhóm thép với các cổ phiếu như là Hòa Phát, Hoa Sen hay là Nam Kim cũng đã có những dấu hiệu tạo đáy và giá cổ phiếu cũng giảm rất là sâu cho mục tiêu đầu tư chung và dài hạn rồi. Và cuối cùng thị trường tăng cho mục tiêu chung và dài hạn thì cũng không thể không nhắc tới nhóm ngân hàng được. Các cổ phiếu ngân hàng mà chúng tôi yêu thích đó là HD Bank, Sacombank, Tiên Phong Bank, VIB và CTG. Dạ vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý nhà đầu tư có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất từ chúng tôi. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.